Chào mừng quý khách đã đến thành phố Hồ Chí Minh. Thưa quý khách, hôm nay chúng ta gặp mặt cảnh trong sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất. Giờ địa phương lúc này là 3 giờ 55 phút chiều. Nhiệt độ bên ngoài là 28 độ C. Kính đề nghị quý khách phục vụ tại chỗ với nhà và được cài trắng, không đứng lên lấy hành lý hoặc rời khỏi ghế cho đến khi máy bay vào đến sân đổ. Dừng hẳn và cơ trưởng các tín hiệu là dây an toàn. Đề nghị quý khách không sử dụng điện thoại và các thiết bị điện tử vào lúc này. Cơ trưởng là Gia Nam, tiếp viên trưởng Bùi Hiền và phi hành đoàn chân thành cảm ơn quý khách đã về cùng Bamboo Airways, nhà hàng không của sở hữu khách. Trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại quý khách. Ladies and gentlemen, welcome to Ho Chi Minh City. We have arrived at the Shenyang International Airport. It is now 5:04 p.m. and the outside temperature is 28 degrees Celsius. Please remain seated with your seatbelt button until the aircraft will be stopped and come to switch off the passenger side. Do not use mobile phones and electronic devices at this moment. Tất tần Việt Nam, having mentioned Bùi Hiền, and all crew members, would like to thank you for flying with Bamboo Airways, the airlines of hospitality. We look forward to meeting you again soon. Thank you.